Xin chào mọi người, em là Văn Quý đến từ đại lý ô tô Nissan Minh. Không biết mọi người đã từng đặt ra câu hỏi tại sao sơn lại xe ô tô của mình không được đẹp, đều và không được giống như trong nhà máy sản xuất không ạ? Và có nhiều trường hợp sau khi nhiều thời gian sử dụng mà sơn của chúng ta đã bị oxy hóa do môi trường. Đây là câu hỏi được rất nhiều mọi người quan tâm. Hôm nay cùng em và mọi người cùng tìm hiểu công nghệ sơn cốc nước thế hệ mới tại ô tô Nissan Minh ạ. Được thành lập năm 2011 với hơn 12 năm kinh nghiệm, Nissan Vinh tự hào là một trong những đại lý tiên phong trong việc mang công nghệ sơn gốc nước đến với quý khách hàng. Sơn gốc nước là một loại sơn có dung môi chính là nước, hàm lượng các chất hữu cơ trong dung môi rất ít. Sơn gốc nước có những ưu điểm nổi bật hơn so với sơn gốc dầu truyền thống, ví dụ như giảm độc hại, thân thiện với môi trường do sơn gốc nước sử dụng dung môi chính là nước nên giúp giải quyết được mùi hôi khó chịu, không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của con người. Bảo vệ không khí khỏi các độc tố, tránh tình trạng gây cháy nổ hóa chất, tạo môi trường làm việc thân thiện. Bề mặt nền trước khi sơn được xử lý bằng công nghệ trà khô, không dùng nước, giúp bề mặt sơn sáng bóng, đẹp như trong nhà máy sản xuất. Sơn gốc nước chứa các hạt màu siêu nhỏ liên kết chặt chẽ với nhau bằng các gai latex giúp cho lên màu đẹp hơn và bền hơn. Độ co giãn và chống thấm nước cao, tránh oxy hóa và tăng tuổi thọ màu xe. Không giòn, nứt, bong chóc trong các điều kiện thời tiết thay đổi, nhanh khô hơn và tiết kiệm thời gian chờ đợi của khách hàng. Độ phủ cao hơn rất nhiều so với sơn gốc dầu, điều này sẽ giúp nước sơn đạt được chất lượng bề mặt nhanh hơn, giúp kỹ thuật viên dễ dàng thao tác. Nissan Vinh luôn tự hào là đại lý ô tô Nissan độc quyền và duy nhất tại khu vực tỉnh Nghệ An, luôn hoạt động theo chuẩn 3S với đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp. Nissan Vinh cam kết sẽ mang lại cho quý khách hàng trải nghiệm tốt nhất cùng những sản phẩm dịch vụ chất lượng nhất. Đại lý Nissan Vinh 186 Nguyễn Văn Cử, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.